Xin chào các bạn đã quay lại kênh YouTube của công ty Hang Dầu Nước Việt Nam. Mình là Lượng, nhân viên kỹ thuật công ty. Thì hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn cái demo kit của hãng Hang Dầu Nước. Thì ở đây mình sử dụng một cái là hệ thống điều khiển nhiệt độ bằng BD, sử dụng đồng hồ nhiệt VX, bộ điều khiển công suất nguồn và một cái lò này là do công ty mình tự chế, đặc biệt mình tự chế nha. Đó, rồi thì sẽ gồm có thứ nhất là điều khiển tín hiệu tiến tính bằng 420. Cái thứ hai nữa là hồi tiếp về tốc độ lấy mẫu với nguyên cái chu kỳ lấy mẫu là 50 ms. Rồi tiếp theo nữa là ở đây nó sẽ giúp ta biết làm sao để mình có thể điều khiển được cái lò nhiệt ổn định. Đây các bạn xem đó, mình cài 85, đương nhiên 85. Rồi thì với cái bộ kit này các bạn có thể thực hành tập thiết kế cái lò nhiệt hay là một cái hệ thống dây chuyền điều khiển nhiệt ổn định gần như là tuyệt đối. Nếu các bạn có nhu cầu biết thêm thông tin chi tiết những cái sản phẩm trên kit này thì có thể liên hệ hệ thống đại lý của Hang Dầu hoặc là liên hệ trực tiếp công ty Hang Dầu Việt Nam để mình biết thêm thông tin chi tiết sản phẩm. Nếu các bạn cảm thấy video này hay hữu ích, vui lòng bấm like, subscribe cũng như là share cái video này cho các anh em kỹ thuật khác cùng biết. Xin chào và hẹn gặp lại.